Chào mừng các bạn đến với kênh của Sang. Thế giới tự nhiên ẩn chứa những sinh vật với khả năng sinh tồn phi thường, vượt xa trí tưởng tượng của con người. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá những bậc thầy sinh tồn từ sa mạc cháy bỏng đến vùng băng giá, thậm chí cả ngoài vũ trụ. Mỗi loài là một minh chứng cho sức mạnh tiến hóa và sự kiên cường của sự sống. Hãy cùng Sang bắt đầu hành trình này và đón cho điều bất ngờ ở cuối video nhé. Mở đầu là gấu nước, tardigrade, sinh vật nhỏ bé nhưng gần như bất tử. Dưới kính hiển vi, chúng trông như những chú gấu mập mạp, nhưng lại là bậc thầy sinh tồn. Gấu nước chịu được nhiệt độ từ gần độ không tuyệt đối đến 150 °C, áp suất gấp nhiều lần đáy đại dương và phóng xạ cực mạnh. Bí mật của chúng là trạng thái cryptobiosis. Khi gặp điều kiện khắc nghiệt, chúng rút nước khỏi cơ thể, ngừng trao đổi chất và biến thành một hạt khô, trạng thái tuần. Ở trạng thái này, chúng có thể chờ đợi hàng chục, thậm chí hàng trăm năm cho đến khi môi trường thuận lợi trở lại. Chỉ cần một giọt nước, chúng hồi sinh và tiếp tục cuộc sống như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Đặc biệt, năm 2007, gấu nước được đưa vào không gian, phơi mình trong chân không và bức xạ vũ trụ, và vẫn sống sót, thậm chí sinh sản bình thường khi trở về trái đất. Chúng là sinh vật đầu tiên được biết đến, có thể sống sót ngoài không gian mà không cần bảo vệ. Khả năng này khiến các nhà khoa học đặt câu hỏi, liệu sự sống có thể tồn tại ở những hành tinh khác? Gấu nước là nguồn cảm hứng cho nghiên cứu bảo quản nội tạng, vaccine không cần lạnh và thậm chí cả sự sống ngoài trái đất. Chúng không có vũ khí hay tốc độ, nhưng lại là minh chứng cho sức mạnh của sự thích nghi. Từ đáy biển sâu đến đỉnh núi cao, từ sa mạc đến băng giá, thậm chí cả ngoài không gian, gấu nước đều có thể gọi là nhà. Các nhà khoa học vẫn đang giải mã protein đặc biệt giúp bảo vệ tế bào của chúng khỏi mặt nước và bức xạ. Nếu thành công, chúng ta có thể ứng dụng vào y học và công nghệ sinh học trong tương lai. Gấu nước, những nhà du hành vũ trụ tí hon, là biểu tượng cho sự kỳ diệu của tự nhiên. Đôi khi, sức mạnh vĩ đại nhất lại đến từ những sinh vật nhỏ bé nhất. Tiếp theo là cá phổi châu Phi. Loài cá có thể sống sót nhiều năm không cần nước. Khi mùa khô đến, chúng đào hàng sâu trong bùn, từ bao bọc bằng lớp kén nhảy cung lại, chỉ để lại một lỗ nhỏ để thở. Bên trong kén, cá phổi bước vào trạng thái ngủ đông sâu, giảm trao đổi chất xuống mức tối thiểu, sống nhờ năng lượng dự trữ. Chúng có thể ngủ đông suốt 4 năm cho cơn mưa quay lại. Khi nước trở về, lớp kén tàn ra, cá phổi tỉnh dậy và bơi tiếp như chưa từng dội nước. Người dân châu Phi từng đào được cá phổi ngủ đông trong đất, thậm chí cá còn sống lại khi ngâm vào nước. Khả năng này là một bước tiến hóa quan trọng, giúp tổ tiên loài cá lên cạn, mở đường cho sự xuất hiện của lượng cư, bò sát và động vật có vú. Nghiên cứu cá phổi giúp các nhà khoa học hiểu rõ hơn về quá trình tiến hóa từ nước lên cận. Cơ chế ngủ đông của chúng còn gợi ý tiềm năng ứng dụng trong y học, như bảo vệ nội tạng hoặc hỗ trợ du hành không gian dài ngày. Cá phôi châu Phi đã biến điểm yếu chí mạng, sự phụ thuộc vào nước, thành lợi thế sinh tồn. Chúng là nghệ sĩ ngủ đông, bậc thầy chờ đợi, và là minh chứng cho sự linh hoạt của sự sống. Sự kiên nhẫn và sức chịu đựng của chúng thật phi thường. Cá phôi nhắc nhở chúng ta rằng giới hạn của sự sống đôi khi chỉ nằm trong suy nghĩ của con người. Chúng là hóa thạch sống, lưu giữ bí mật của quá trình tiến hóa hàng trăm triệu năm. Khả năng thích nghi của chúng là nguồn cảm hứng cho khoa học hiện đại. Cá phổi, nghệ sĩ ngủ đông giữa lòng sa mạc, là biểu tượng cho sức mạnh của sự chờ đợi. Sự sống luôn biết cách vượt qua thử thách, dù khắc nghiệt đến đâu. Nhắc đến sinh tồn ở nơi khắc nghiệt, không thể bỏ qua lạc đà, con tàu của sa mạc. Lạc đà không dự trữ nước trong bươu, mà là mổ, nguồn năng lượng và nước khi cần thiết. Tế bào hồng cầu hình bầu dục giúp chúng uống hàng trăm lít nước trong vài phút mà không bị vỡ tế bào. Hệ thống thận và ruột siêu tiết kiệm nước, phân khô, nước tiểu cô đặc, thậm chí lỗ mũi giữ lại hơi ấm khi thở. Lạc đà điều chỉnh thân nhiệt linh hoạt, tránh độ mồ hôi và tiết kiệm nước tối đa. Ban ngày, thân nhiệt tăng cao, ban đêm giảm xuống, giúp hấp thu nhiệt mà không mất nước. Đôi chân dài, bàn chân tỏ bè với lớp đệm dày giúp chúng di chuyển dễ dàng trên cát nóng. Lạc đà là ví dụ hoàn hảo cho sự thích nghi với môi trường khắc nghiệt. Chúng đã đồng hành cùng con người hàng ngàn năm, vượt qua sa mạc rộng lớn. Sức bền và khả năng chịu khát của lạc đà là huyền thoại. Lạc đà, biểu tượng của sự bền bỉ và thông minh của tự nhiên. Hãy rời sa mạc để đến vùng nước lạnh giá Bắc Băng Dương, nơi cá mập Greenland thống trị. Đây là loài động vật có xương song song thở nhất, có thể đạt tới 400, thậm chí 500 năm tuổi. Chúng phát triển chậm, mất 150 năm mới trưởng thành, di chuyển lặng lẽ trong làn nước băng giá. Sự chậm chạp giúp tiết kiệm năng lượng, trao đổi chất cục thấp là chìa khóa cho tuổi thọ phi thường. Cơ thể chứa TMAO và ure, chất chống đông tự nhiên, giúp chúng sống ở nhiệt độ gần đóng băng và áp suất lớn. Thịt cá mập Greenland chứa độc tố thần kinh, phải xử lý đặc biệt mới ăn được. Chúng chủ yếu ăn xác thời, nhưng cũng săn mồi bằng chiến thuật phục kích, tận dụng sự lặng lẽ và bất ngờ. Đặc biệt, hầu hết cá mập Greenland đều bị mù rỗ ký sinh trùng, nhưng vẫn sống tốt nhờ khứu giác và cảm nhận điện trường.
Chúng là nhân chứng sống của lịch sử, tồn tại qua nhiều thế kỷ, chứng kiến sự thay đổi của đại dương. Tuổi thọ và khả năng thích nghi của chúng là bài học về sự kiên nhẫn và bền bỉ. Cá mập Greenland nhắc nhở chúng ta rằng sự sống vẫn bền bỉ ngay cả ở nơi lạnh lẽo và tối tăm nhất. Chúng là những kẻ lưu hành cô độc của biển sâu, sống sót qua thời gian dài không tưởng. Sự tồn tại của chúng là minh chứng cho thành công của tiến hóa chậm rãi. Cá mập Greenland, kẻ sống sót thầm lặng của biển băng, chúng là biểu tượng cho sức mạnh của sự thích nghi và bền bỉ. Đại dương lạnh giá vẫn ẩn chứa những bí ẩn chưa được khám phá. Đến với Edgo, Alaska, loài lượng cư nhỏ bé có khả năng đóng băng hoàn toàn và hồi sinh khi mùa xuân đến. Khi nhiệt độ xuống dưới 0 deep sea, tim, phổi, não của ếch ngừng hoạt động, cơ thể trở thành một khối băng. Bí mật là gần sản xuất glucose cực cao, bơm vào máu, bảo vệ tế bào khỏi bị phá hủy bởi tinh thể băng. Đóng băng chỉ xảy ra ngoài tế bào, còn bên trong được bảo vệ bởi siro đường đậm đặc. Ếch có thể tồn tại nhiều tháng ở nhiệt độ âm 18 °C, không ăn không thở cho mùa xuân trở lại. Khi băng tan, tim đập trở lại, máu lưu thông, ếch hồi sinh chỉ trong vài giờ. Chúng là loài đầu tiên sinh sản vào đầu mùa xuân, tận dụng lợi thế thức dậy sớm. Khả năng này thách thức ranh giới giữa sự sống và cái chết, là đề tài nghiên cứu hấp dẫn cho y học. Nếu con người học được cách bảo vệ nội tạng khỏi tổn thương do đóng băng, sẽ mở ra kỷ nguyên mới cho cấy ghép và du hành vũ trụ. Edgo, Alaska, bí quyết bất tử tạm thời của tự nhiên. Chúng cho thấy, đôi khi giải pháp sinh tồn là chấp nhận và thích nghi với sự khắc nghiệt. Sự hồi sinh kỳ diệu này là một trong những hiện tượng ấn tượng nhất của tự nhiên. Các nhà khoa học đang nghiên cứu để ứng dụng vào bảo quản nội tạng và y học. Edgo, Alaska là minh chứng cho sự sáng tạo của tiến hóa. Chúng là biểu tượng cho sức mạnh của sự thích nghi và đổi mới. Sự sống luôn biết cách vượt qua giới hạn. Sức mạnh sinh tồn không chỉ đến từ cá thể, mà còn tu tập thể, như loài kiến lính. Kiến lính là những kẻ du mục, không xây tổ cố định mà di chuyển liên tục thành đàn hàng triệu con. Chúng tạo thành siêu cơ thể, săn mồi và càn quét mọi thứ trên đường đi. Khi nghỉ ngơi, chúng kết nối cơ thể thành tổ sống, bivouac, bảo vệ kiến chúa và ấu trùng bên trong. Sự phân công lao động rõ ràng, kiến thổ chăm sóc, kiến lính bảo vệ và tấn công. Giao tiếp bằng pheromone tạo nên mạng lưới thông tin hiệu quả. Khi gặp chướng ngại vật, chúng xây cầu sống bằng chính cơ thể mình, giúp cả đàn vượt qua. Chiến thuật tấn công tinh vi, bao vây con mồi từ mọi phía, không cho lối thoát. Sau giai đoạn du mục, đàn kiến định cư, kiến chúa để chung, chuẩn bị cho thế hệ mới. Sự hy sinh cá thể vì tập thể là nguyên tắc tối cao. Một con bị thương sẽ tự tách khỏi đàn. Xã hội kiến lính là ví dụ điển hình về siêu cơ thể, nơi mỗi cá thể là một tế bào phục vụ lợi ích chung. Sự đoàn kết, kỷ luật và hy sinh tạo nên sức mạnh sinh tồn vượt trội. Kiến lính là bài học về sức mạnh của hợp tác và cộng đồng. Trong thế giới cạnh tranh, khả năng làm việc cùng nhau là chiến lược sinh tồn thông minh nhất. Kiến lính, những chiến binh không biết mệt mỏi của tự nhiên, chúng nhắc nhở chúng ta về giá trị của sự đoàn kết. Sức mạnh tập thể có thể vượt qua mọi thử thách. Đôi khi, sinh tồn là câu chuyện của cả một cộng đồng. Cuối cùng, hãy gặp cá sấu nước mặn, hóa thạch sông, kẻ săn mới đỉnh cao tồn tại từ thời khủng long. Chúng sống ở cả nước ngọt lẫn nước mặn, di chuyển hàng trăm cây số trên biển để tìm kiếm lãnh thổ và thức ăn. Cá sấu nước mặn trưởng thành dài hơn 6 mét, nặng hơn 1 tấn, lục cần mạnh nhất thế giới động vật. Chúng phục kích kiên nhẫn, ngụy trang hoàn hảo, chỉ lọ mắt và mũi trên mặt nước. Khi tấn công, chúng bùng nổ với tốc độ kinh hoàng, thực hiện cú xoay tử thần để xé xác con mồi. Trao đổi chất chậm giúp chúng nhịn đói nhiều tháng, sống sót qua thời kỳ khan hiếm. Hệ miễn dịch mạnh mẽ, máu chứa hợp chất kháng khuẩn tiêu diệt cả vi khuẩn kháng thuộc. Chúng đã sống sót qua sự kiện tuyệt chủng khủng long, giữ nguyên hình dạng hàng triệu năm. Cá sấu nước mặn là vua không ngại của vùng giao thoa đất liền và đại dương. Sức mạnh, kiên nhẫn và khả năng thích nghi giúp chúng đứng vững trước thử thách thời gian. Chúng là di sản sống, nhắc nhở về vẻ đẹp nguyên thủy của tự nhiên. Cá sấu nước mặn biểu tượng cho sự bền bỉ và thành công của tiến hóa. Chúng là minh chứng cho thiết kế sinh học gần như hoàn hảo. Sự tồn tại của chúng là bài học về sức mạnh và sự thích nghi. Tự nhiên luôn có những kẻ thống trị xứng đáng. Hành trình khám phá những bậc thầy sinh tồn của tự nhiên đã kết thúc. Từ gấu nước bất tử, cá phôi cho mưa, đến cá sấu cổ xưa, sự sống luôn biết cách vượt qua mọi giới hạn.